12 loại thực phẩm không tốt cho thận. Thận là một cơ quan nội tạng, giữ những vai trò vô cùng quan trọng, đặc biệt nhất là chức năng lọc máu và các chất độc hại trong cơ thể. Thế nhưng theo thời gian, khi độ tuổi của chúng ta ngày càng tăng lên, thì khả năng lọc của cơ quan này sẽ có xu hướng ngày càng giảm xuống. Từ cột mốc 30 tuổi trở đi, cứ mỗi 10 năm, chức năng của thận sẽ giảm đi 10%. Vậy nên, chúng ta cần phải thật lưu ý, chăm sóc, nuôi dưỡng, bảo vệ thận, đồng thời hạn chế hoặc tránh xa các loại thực phẩm không tốt dưới đây. Thứ nhất, muối. Muối là một gia vị không thể thiếu trong chế biến các món ăn hàng ngày. Tất cả các món ăn đều phải có một lượng muối nhỏ nhất định. Muối cũng giúp cân bằng lượng nước trong cơ thể và có tác dụng hòa tan một số chất. Nhưng muối chứa nhiều natri làm tăng huyết áp, làm nguy hại đến tim, đến động mạch, đến não và thận. Mà thận đóng vai trò quan trọng trong việc điều chỉnh huyết áp. Cho nên hấp thu một lượng muối quá nhiều sẽ ảnh hưởng đến chức năng của thận và là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến các triệu chứng của bệnh thận. Thứ hai, đường. Đường là một nguồn cung cấp năng lượng không thể thiếu cho các hoạt động của cơ thể và cho sự tư duy của não bộ. Trái cây, rau xanh và ngũ cốc trong khẩu phần ăn hàng ngày thường chỉ chiếm khoảng 40-50% lượng đường cần thiết. Nếu cơ thể bị thiếu đường sẽ gây ra nhiều vấn đề không tốt cho sức khỏe, mà đặc biệt là ảnh hưởng đến tim, não và thận. Thế nhưng sử dụng đường quá nhiều thì cũng không tốt, có thể sẽ dẫn đến tăng cân, tăng huyết áp, tăng cholesterol, kháng insulin, dẫn đến nguy cơ mắc các bệnh về tim mạch, gan nhiễm mỡ và tiểu đường. Cho nên cần bổ sung cho cơ thể một lượng đường vừa phải, tối đa là khoảng 25 gram, khoảng 6 muỗng cà phê đường một ngày. Mà tốt nhất là những loại đường có tác động gắn kết chậm, không làm đường máu tăng một cách đột ngột, như đường saccharose và đường thẻ. Thứ ba, thịt chế biến sẵn. Thịt chế biến sẵn như dăm bông, thịt heo muối xông khói, xúc xích, vân vân, thường chứa nhiều muối và các chất phụ gia. Trong muối có nhiều natri, có thể làm tăng huyết áp và buộc thận phải làm việc nhiều để loại bỏ muối, nên dễ làm tổn thương thận. Còn các chất phụ gia thường chứa nhiều phosphor. Đây là một khoáng chất rất khó lọc, dễ làm cho thận bị suy yếu. Không những thế, nó còn làm tăng canxi huyết, gây đau đầu, mệt tim và tăng nguy cơ bị suy tim, đột quỵ cho người sử dụng. Thứ tư, đồ đóng hộp và thực phẩm ăn liền. Ngoài chứa nhiều natri, kali, phosphor, thì đồ đóng hộp và thực phẩm ăn liền còn chứa nhiều chất béo chuyển hóa và chất béo bảo hòa, góp phần gây tăng lượng mỡ trong máu, thúc đẩy các phản ứng viêm trong thận, dẫn đến suy thận. Và một lượng đường lớn cũng sẽ làm tăng nguy cơ rối loạn insulin, rối loạn chuyển hóa, dẫn đến bệnh tiểu đường và một số bệnh khác. Tóm lại, đồ đóng hộp và thực phẩm ăn liền không chỉ là nhóm thực phẩm không tốt cho thận, mà còn kém lành mạnh cho sức khỏe chung của cơ thể. Nên chúng ta cần hạn chế hoặc dừng hẳn việc tiêu thụ nhóm thực phẩm này. Thứ năm, hải sản. Hải sản, mà đặc biệt là các loại cá như cá ngừ vây xanh, cá thu, cá rô đại dương, thường ngậm rất nhiều thủy ngân. Phơi nhiễm thủy ngân quá mức ảnh hưởng đến chức năng của hệ thần kinh, tim và thận. Trong đó thận là cơ quan giữ lại nhiều thủy ngân nhất, nhưng chỉ có một phần nhỏ được bài tiết qua nước tiểu.
nên thận sẽ rất dễ bị tổn thương. Thứ 6, thực phẩm lên men chua. Thực phẩm lên men chua như rau củ muối chua, dưa chua, nem chua, vân vân, thường được để lên men tự nhiên trong nhiều ngày. Trong khoảng thời gian này, để thực phẩm không bị hư hỏng, thường phải dùng rất nhiều muối trong quá trình chế biến. Điều đó tiềm ẩn nhiều nguy cơ hại thận. Đồng thời, thực phẩm lên men chua có hàm lượng axit cao, gây khó khăn cho thận trong việc điều chỉnh lượng axit và bazơ trong máu để duy trì mức độ pH cân bằng, đảm bảo hoạt động của các enzyme và hệ thống sinh hóa khác trong cơ thể. Thứ 7, thịt đỏ và đạm động vật. Chế độ ăn uống quá nhiều thịt đỏ hay các loại thực phẩm giàu đạm động vật sẽ làm tăng gánh nặng cho thận, vì cơ quan này phải tăng cường làm việc và xử lý để đào thải một lượng lớn ure ra khỏi cơ thể. Nếu kéo dài, sẽ dẫn đến việc suy giảm chức năng của thận. Tuy nhiên, nói như thế không có nghĩa là hoàn toàn không ăn đạm động vật, bởi nó là một chất dinh dưỡng có vai trò quan trọng đối với cơ thể, giúp duy trì, tái tạo cơ thể. Nếu thiếu đạm, cơ thể sẽ suy dinh dưỡng, yếu cơ, rối loạn nội tiết tố, sức đề kháng giảm. Cho nên tốt nhất là nên có chế độ ăn uống kết hợp giữa đạm thực vật và đạm động vật ở mức phù hợp, khoảng 46 đến 56 gram một ngày, để đảm bảo đầy đủ dinh dưỡng cho cơ thể. Thứ 8, các loại củ quả gồm khoai tây, cà chua, chuối và trái bơ. Đây là những loại củ quả chứa hàm lượng kali rất cao, nên nếu ăn nhiều sẽ tăng gánh nặng cho thận. Vì vậy, nếu đã được chẩn đoán có vấn đề về thận, thì tốt nhất chúng ta nên tránh các loại củ quả này. Thứ 9, nội tạng động vật. Nội tạng động vật chứa hàm lượng purin cao. Sau khi cơ thể hấp thụ, sẽ chuyển hóa thành axit uric. Nếu axit uric quá cao thì dễ dẫn đến bệnh gút. Đồng thời, khi axit uric được giải phóng vào máu thì bài tiết chủ yếu qua đường nước tiểu, nên thận cũng phải làm việc vất vả để lọc và đào thải một lượng lớn axit uric này ra khỏi cơ thể. Về lâu dài, dễ dẫn tới bệnh suy thận. Thứ 10, sữa và các sản phẩm từ sữa. Sữa và các sản phẩm từ sữa như bơ, phô mát, sữa chua, vân vân, chứa nhiều chất dinh dưỡng và là nguồn cung cấp canxi, phosphor, kali dồi dào. Tuy nhiên, việc tiêu thụ quá nhiều sữa kết hợp với các thực phẩm giàu phosphor khác có thể gây bất lợi cho xương của những người mắc bệnh thận. Điều này mới nghe thấy có vẻ lạ, vì sữa thường được khuyên dùng để giúp cho xương và cơ chắc khỏe. Tuy nhiên, đối với những người có vấn đề về thận hay bị suy thận, thì việc hấp thụ quá nhiều phosphor sẽ gây tích tụ phosphor trong máu, kéo canxi ra khỏi xương, làm cho xương bị xốp, yếu dần theo thời gian và làm tăng nguy cơ bị loãng xương, gãy xương. Do đó, những người có vấn đề về thận cần phải giảm tiêu thụ sữa hoặc sử dụng sữa chuyên dùng theo gợi ý của bác sĩ. 11. Rượu, bia và thức uống có cồn. Đây là những thứ có ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe tổng thể, trong đó có thận. Nếu thường xuyên uống quá nhiều bia rượu, nồng độ cồn trong máu tăng cao, thận phải làm việc hết công suất nhưng vẫn khó đào thải hết độc tố ra ngoài. Điều này có thể dẫn đến viêm thận cấp tính, mãn tính hoặc suy thận. Đồng thời, uống nhiều bia rượu cũng sẽ làm tăng huyết áp,
một nguyên nhân phổ biến dẫn đến các bệnh tim mạch và bệnh thận. 12. Các loại thuốc không kê đơn. Các loại thuốc không kê đơn như thuốc giảm đau, hạ sốt gồm paracetamol, efferalgan, hay các thuốc kháng viêm không steroid như ibuprofen, celecoxib có thể gây hại thận nếu dùng thường xuyên để giảm các triệu chứng đau đầu, nóng sốt hay đau viêm xương khớp. Một số người thường có thói quen uống những loại thuốc này mỗi khi bị đau nhẹ hay cảm sốt thông thường mà không biết rằng đó chính là đang làm hại hơn là giúp đỡ cơ thể chống chọi với những bệnh thông thường. Bởi lạm dụng thuốc giảm đau thường xuyên, lâu dài hoặc với liều lượng cao có thể gây tổn hại cho các mô thận, giảm lưu lượng máu đến cơ quan này, từ đó dẫn đến tổn thương thận, suy thận hay gây ra các bệnh lý khác về thận rất nguy hiểm